Bí ẩn kinh hoàng trong màn sương. Phần 1. Tôi chuẩn bị về nhà, nhưng sau tất cả những gì đã xảy ra, tôi đoán việc ở lại làm việc muộn hơn bình thường đã cứu mạng tôi ngày hôm đó. Lúc đó là 3 giờ chiều thứ Sáu và tôi chuẩn bị nộp báo cáo cuối cùng trong tuần. Có kế hoạch gì cho cuối tuần không, Blake? Đồng nghiệp Joe hỏi tôi khi anh ấy dựa vào bàn. Chắc là ngủ tới chết luôn, tôi trả lời. Chà, chúng ta sắp thoát khỏi mớ bòng bong này rồi, chỉ còn một tuần nữa là đến hạn chót. Anh ấy nói. Tốt. Nếu khách hàng không hài lòng thì chúng ta sẽ lãng phí rất nhiều thời gian, và ông ấy trông giống kiểu người không bao giờ hài lòng. Tạm biệt mọi người. Justin vừa nói vừa đi về phía lối ra. Chúng tôi im lặng vẫy tay chào anh ấy. Thấy anh chàng đó không? Joe khoanh tay. 3 giờ chiều và anh ấy tốc biến. Anh ấy sẽ ra khỏi văn phòng không muộn hơn 1 phút. Có một giọng nữ từ phía sau phòng hét lên. Ê Joe, anh có gửi cho tôi thứ mà tôi yêu cầu không? Tôi sẽ gửi nó cho cô vào thứ Hai. Joe hét lại. Anh quay lại nhìn tôi trợn mắt, nói nhỏ. Và còn có Jessica không bao giờ rời khỏi văn phòng. Tôi lặng lẽ gật đầu, gõ phím Enter trên bàn phím và tắt máy tính. Anh sẽ về nhà sớm chứ? Tôi hỏi trong khi thu dọn đồ đạc của mình. Vài phút nữa, phải làm cho xong vài việc. Chà, bình tĩnh đi Joe. Anh biết công ty không khuyến khích thức khuya vào thứ Sáu mà. Tôi nháy mắt với anh ấy khi đứng dậy. Joe định nói điều gì đó, nhưng bị cắt ngang một cách thô lỗ. Một tiếng động lớn đến mức tôi tưởng như màng nhĩ của mình sẽ rớt ra ngoài. Còi báo động. Mặc dù tôi có thể biết nguồn phát của chúng ở rất xa, nhưng nó vẫn ồn ào đến khó chịu. Các đồng nghiệp của tôi bịt tai lại và hét lên điều gì đó, nhưng tôi không thể nghe thấy họ vì tiếng còi báo động. Tiếng kêu ầm ĩ nhỏ dần rồi ngừng hẳn, nhưng chỉ trong chốc lát, cái quái gì? Là tất cả những gì Joe có thể lẩm bẩm trước khi còi báo động lại bắt đầu vang lên, tăng dần âm lượng và không đổi trong khoảng 10 giây nữa, trước khi lại dừng lại. Bản thân tôi đã bịt tai lại, chuẩn bị tinh thần cho một đợt reo khác, nhưng may mắn là nó không bao giờ đến. Cái quái gì vậy? Christian, người quản lý của chúng tôi hỏi, bước ra từ văn phòng của anh ấy. Một cuộc tấn công của kẻ thù á? Có lẽ Iran đã quyết định tấn công phủ đầu. Lauren nói, khi 6 người còn lại vẫn còn ở trong văn phòng đang tụ tập xung quanh. Chuyện gì? Christian nói, khi anh hướng ánh mắt về phía cửa sổ. Những người còn lại trong chúng tôi hất đầu về cùng một hướng và tôi há hốc mồm. Con đường bên ngoài vốn có thể nhìn thấy rõ ràng vào ngày thường, giờ đã hoàn toàn bị che khuất bởi sương mù màu vàng. Chúng tôi lao tới cửa sổ, nheo mắt để cố nhìn ra bên ngoài. Tôi không thể nhìn thấy bất cứ thứ gì cách xa hơn vài thước, toàn bộ khung cảnh chỉ độc một màu vàng. Đó có phải là khói bụi không? Joe hỏi, nghiêng người về phía trước đến mức gần như áp mặt vào kính. Chúng tôi im lặng nhìn nhau một lúc, trước khi một âm thanh khác mà tôi ví như tiếng động cơ vù vù xuất hiện. Lúc đầu, tôi không thể biết nó là gì, nhưng khi nó to hơn, rõ ràng đó là tiếng vo ve đến từ một chiếc trực thăng và nó ở đâu đó phía trên tòa nhà. Mặc dù chúng tôi không thể nhìn thấy nó. Vui lòng đi vào tòa nhà gần nhất mà bạn có thể tìm thấy và ở đó cho đến khi có thông báo mới. Một giọng nói nghe như phát ra từ chiếc loa phóng thanh cùng với tiếng vo ve của chiếc trực thăng. Lặp lại, đừng cố đi ra bên ngoài trong mọi trường hợp. Hãy ở trong nhà và khóa cửa lại. Vị trí của giọng nói dường như thay đổi một chút, khiến cho việc xác định chính xác nó phát ra từ đâu trở nên khó khăn. Tôi áp tai vào ô kính, nhăn mặt vì trời lạnh quá. Lặp lại, ở trong và... Ôi chết tiệt, coi chừng. Động cơ trực thăng gầm rú trên đầu chúng tôi, ầm ĩ đến nỗi trong giây lát, tôi tưởng nó sẽ rơi xuống đầu chúng tôi. Sau đó, tiếng ồn trôi đi xa dần, trước khi có một tiếng va chạm lớn đến mức toàn bộ tòa nhà rung chuyển trong giây lát. Chúa ơi! Joe nói, lùi xa ra khỏi cửa sổ. Toàn bộ văn phòng đột nhiên im lặng đến đáng sợ. Không còn tiếng máy bay trực thăng vo ve, thậm chí không có tiếng nói của đồng nghiệp tôi. Tôi nghe thấy tiếng tim mình đập trong lồng ngực. Cái quái gì vừa xảy ra vậy? Trực thăng bị rơi rồi á? Tôi hỏi với giọng run run nhằm phá vỡ sự im lặng hơn là để nhận được câu trả lời. Đồng nghiệp Milo của tôi sải bước đến bàn làm việc, giật chiếc áo khoác trên ghế và vội vàng mặc vào. Anh đang làm gì vậy Milo? Christian hỏi anh ấy, trong khi phần còn lại của chúng tôi ném cho anh ấy những cái nhìn phán xét. Gia đình tôi đang ở ngoài đó, tôi phải đến chỗ họ. Anh nói và đi về phía lối ra. Khoan,
Từ từ đã ông ơi. Joe đứng chặn trước mặt anh ta, đưa tay ra dấu dừng lại. Anh không nghe thấy họ vừa nói gì sao? Bây giờ chúng ta không thể ra ngoài được. Tránh ra, chết tiệt. Milo đẩy anh ta sang một bên và đi xuống sảnh. Những người còn lại trong chúng tôi hét với theo anh ấy, cố gắng thuyết phục anh ấy ở lại, nhưng anh ấy phớt lờ chúng tôi. Anh đẩy mạnh cánh cửa kính ra và bước ra ngoài. Một luồng khí lạnh lập tức ập vào phòng, cùng với làn sương mù màu vàng xoay tròn rồi biến mất ngay sau đó. Milo biến mất trong bức tường màu vàng trong vòng 1 giây sau khi bước ra ngoài, và những người còn lại trong chúng tôi ngay lập tức im lặng. Chúng tôi nín thở chờ đợi, im lặng nhìn chằm chằm vào cánh cửa. Sau khoảng 1 phút, chúng tôi bắt đầu cho rằng Milo đã đến được ô tô của mình một cách an toàn và chuẩn bị nổ máy, hoặc anh ấy đã lặng lẽ nghẹn ngào đến chết trên đường tới đó. Tuy nhiên, điều đã xảy ra với Milo còn tồi tệ hơn nhiều so với những gì chúng tôi nghĩ. Joe chủ động đến gần cửa và khóa lại, tay giữ áo che miệng. Có một tiếng hét lớn ngay bên ngoài tòa nhà, khiến tôi gần như giật mình. Tôi nghe thấy tiếng anh bạn đồng nghiệp thở hổn hển và tôi lùi lại một bước trước khi một bóng người lao vào cửa với một tiếng đập lớn khiến nó rung lên bần bật. Joe, người đang đứng ngay trước cửa, hét lên và nhảy lùi lại vì kinh ngạc. Đó là Milo, mặt và tay của anh ấy áp vào kính và vẻ mặt nhăn nhó vì sợ hãi, như thể anh ấy vừa gặp ma. Mở cửa. Anh ta gào lên trong hơi thở gấp. Tôi tiến lên một bước để quan sát tốt hơn và đến lúc đó tôi mới nhận ra Milo đã sai lầm như thế nào. Da của anh ta bị bao phủ hoàn toàn bởi những vết phồng rộp, to lớn và căng bóng, trông như thể chỉ cần chạm nhẹ là chúng sẽ nổ tung ngay. Quần áo của anh ta có những lỗ nhỏ li ti, như thể chúng đã bị những con sâu đục khoét. Tôi quá sửng sốt vì điều này, đến nỗi cứng đờ người ngay lập tức. Nhanh lên, có thứ gì đó ở ngoài này. Milo lặp lại, dùng nắm tay đập cửa và nhìn qua vai. Tôi muốn làm điều đó, lao ra cửa và để anh ấy vào. Nhưng tôi biết đó sẽ là một ý tưởng tồi. Tôi không thể mạo hiểm để đám sương mù đó lọt vào trong và khiến những người còn lại trong chúng tôi gặp nguy hiểm. Blake, làm ơn đi. Đôi mắt cầu xin của anh ấy nhìn thẳng vào mắt tôi. Joe, anh đang làm gì vậy? Mở cửa ra. Lorraine hét lên từ phía sau. Không, chúng ta không thể để đám sương mù đó lọt vào. Joe phản đối. Tôi nhìn những đồng nghiệp còn lại của mình, hầu hết đều đông cứng như tôi, dường như sợ rằng cánh cửa có thể vỡ bất cứ lúc nào dưới sức nặng của Milo. Và sau đó tôi nghe thấy nó. Một tiếng rít rùng rợn, khát máu phát ra từ trên phố, hoàn toàn không giống tiếng của bất kỳ loài động vật nào tôi từng nghe thấy trước đây. Nó khiến tôi rùng mình lạnh buốt sống lưng, và chắc chắn là Milo cũng cảm nhận như vậy, vì anh ấy ngoái nhìn qua vai lần nữa và nói, với giọng hoảng sợ hơn rất nhiều. Ôi Chúa ơi, nó đến rồi! Chúa ơi! Anh ta lại nhìn thẳng vào chúng tôi lần nữa, đôi mắt tuyệt vọng đảo từ đồng nghiệp này sang đồng nghiệp khác, khi anh ta đập cửa, cầu xin chúng tôi cho anh ta vào. Và sau đó, có thứ gì đó kéo anh ta trở lại đường phố, khiến anh ta biến mất trong làn sương màu vàng, gào thét thảm thiết. Những giây tiếp theo là một loạt âm thanh hỗn loạn của tiếng la hét tuyệt vọng, tiếng da thịt bị xé toạc. Giọng của Milo dần dần nhỏ đi, dừng lại sau một khoảng thời gian tưởng như vô tận. Và chúng tôi một lần nữa chìm trong im lặng hoàn toàn, nín thở vì lo lắng. Và rồi một tiếng đập khác vang lên trên cánh cửa, lần này khiến các đồng nghiệp nữ của chúng tôi phải hét lên. Mẹ kiếp! Joe quay lại và chạy vào trong vài bước trước khi quay mặt ra cửa một lần nữa. Trên tấm kính bây giờ có vệt máu kéo dài xuống và bên dưới là một cánh tay người bị cắt đứt. Không phải bị cắt đứt, phần cụt trông như thể cánh tay đã bị xé toạc, các ngón tay co cứng lại. Lùi lại! Bản năng chiến đấu hoặc chạy trốn của tôi trỗi dậy và tôi quay lại, hét vào mặt đồng nghiệp. Không cần phải nói, họ không hề muốn nán lại xem màn trình diễn kinh dị đó thêm chút nào nữa. Vì vậy chúng tôi chạy ngược trở lại văn phòng và khóa cửa lại, chặn nó nhanh nhất có thể bằng bàn ghế. Cái đéo gì vậy? Joe hỏi. Mấy người có thấy vụ đó không? Lorraine và Jessica đang khóc trong hoảng loạn, cố gắng hết sức để gọi cho ai đó bằng điện thoại của họ. Nhưng sau một thời gian, chúng tôi đi đến kết luận là không còn dịch vụ nào hoạt động cả. Được rồi, mọi người bình tĩnh lại. Joe nói, đưa tay cào tóc, rõ ràng cũng căng thẳng như những người còn lại trong chúng tôi. Chắc chắn sẽ có cứu viện sớm thôi. Tất cả những gì chúng ta phải làm là chờ họ tới. Chúng tôi miễn cưỡng đồng ý.
nghĩ rằng lựa chọn thứ hai là ra ngoài và rời đi. Rõ ràng đó là điều tuyệt đối không nên làm lúc này. Tôi lại gần cửa sổ một lần nữa, và khi nhìn ra ngoài màn sương mù dày đặc, tôi chỉ có thể nghĩ đến một điều. Thứ khốn kiếp này không phải là sương mù. Màn sương bên ngoài là cái đéo gì vậy? Tôi hỏi, nhìn qua cửa sổ. Dù nó là gì đi nữa, chúng ta không thể để nó vào được. Christian nói, chúng ta cần kiểm tra xem tất cả các cửa sổ đã đóng chưa, chia ra thôi. Chúng tôi quyết định kiểm tra tất cả các tầng để đảm bảo an toàn cho nơi này. Lorraine và Christian lên tầng 2, Joe và Jessica lên tầng 3, còn tôi phải lên tầng cuối cùng một mình. Tôi đi lên đó bằng cầu thang bộ. Phòng trường hợp một chiếc trực thăng khác quyết định đâm vào và cắt đứt dây thang máy. Biết đâu tôi xui xẻo, đó chính xác là điều sẽ xảy ra. Được rồi, tôi sẽ gặp lại mọi người sau vài phút nữa. Tôi nói với Joe và Jessica khi chúng tôi chia tay nhau và leo lên bậc thang cuối cùng. Mỗi tầng thuộc về một công ty riêng biệt, và tầng bú được sử dụng bởi công ty công nghệ thông tin. Tuy nhiên, tất cả họ đều đang đi nghỉ tập thể, nên tầng của họ rất vắng vẻ, để lại các dãy bàn và máy tính không có người trông coi. Các cửa sổ nằm ở cuối văn phòng, nhưng may mắn thay, hầu hết chúng đều không thể mở được. Tôi ngay lập tức nhận thấy rằng các cửa sổ ở đây không chỉ bị che mờ bởi màn sương màu vàng, mà còn là sự kết hợp giữa màu vàng và màu xám. Hơn nữa, đỉnh của một số tòa nhà khác có thể nhìn thấy được từ đây. Tôi sải bước giữa những chiếc bàn và nhìn qua cửa sổ. Sương mù màu vàng tuy rất dày, nhưng dường như tập trung ở các tầng thấp hơn, bao phủ toàn bộ thị trấn không thể nhìn xuyên qua được. Nó có vẻ giảm đi đáng kể và lơ lửng ở khoảng tầng 2. Tôi thực sự có thể nhìn thấy đỉnh của tất cả các tòa nhà cao hơn, vì lớp sương mù trông như chỉ lãng đãng đọng lại ở khắp nơi trên phố. Hơn nữa, mặc dù sương mù gần như bao phủ toàn thành phố, nhưng có một khu vực rộng lớn xung quanh một tòa nhà gần đó mà nó không xuất hiện. Trông như thể chính tòa nhà đó có một lá chắn vô hình xung quanh, ngăn màn sương đến gần. Tôi nheo mắt và theo ước tính sơ bộ của mình, tòa nhà không có sương mù chính là nhà kho lớn thuộc Happy Hour, siêu thị lớn nhất của chúng tôi. Tôi nhận thấy một trong những cửa sổ bên trái của tôi đang mở, nên nhanh chóng đến gần và đóng nó lại. Bất ngờ có tiếng đồ đạc đổ vỡ ở đâu đó phía sau tôi. Tôi quay lại thì thấy thùng nước bị lật úp, nước đổ đang lan nhanh ra trên sàn. Xin chào. Tôi ngơ ngác hỏi, liền tự mắng mình vì hành động như một kẻ ngốc nghếch trong phim kinh dị. Tôi nghền cổ nhìn phía trên và xung quanh bàn làm việc, nhưng chẳng có gì ở đó cả. Ít nhất đó là những gì tôi nghĩ lúc đầu. Tôi bước một bước sang bên phải và nhìn về phía chiếc bàn xa nhất. Trước đây chiếc áo khoác đó có ở trên ghế không? Tôi từ từ tiến về phía đó, cẩn thận quan sát xung quanh. Tôi cảm thấy dựng tóc gáy khi nhận ra rằng thứ chết tiệt đó không phải là áo khoác. Đó là một người đang trốn đằng sau một chiếc ghế. Như thể được gợi ý, con người hay con vật, bất cứ thứ gì đằng sau chiếc ghế đó, vội vàng lẩn trốn xung quanh và phía sau bàn làm việc. Không cần suy nghĩ, tôi lao tới đó, chỉ để thoáng thấy một sinh vật gầy gò, khom lưng đang chạy quanh góc một lần nữa, trước khi tôi kịp nhìn nó kỹ hơn. Tôi lại đi vòng quanh bàn, nhưng sinh vật đó đã ở phía xa, biến mất sau góc bàn. Tôi chạy theo nó, adrenaline trong tôi ngày càng dâng cao, và một lần nữa, tôi lại thấy sinh vật đó biến mất ở góc đường tiếp theo. Tôi dừng lại và hít thở đều, chống tay trái lên bàn. Tôi nghe thấy tiếng gì đó, giống như tiếng cào dưới gầm bàn ở phía bên kia. Nơi sinh vật đó đã biến mất và tôi chỉ muốn xem nó là gì. Lén lút, tôi rón rén đi quanh bàn, tiếng cào ngày càng lớn khi tôi đến gần hơn. Tôi cúi xuống nhìn dưới gầm bàn và tiếng cào ngay lập tức dừng lại. Không có ai ở đó. Bình tĩnh lại nào Blake, tôi tự nói với mình. Tôi thở phào nhẹ nhõm, nhận ra rằng cú sốc đang bắt đầu ập với tôi. Tôi đứng thẳng dậy, quay lại rồi đứng chết chân. Tôi đang đứng đối diện với một người, ngoại trừ việc nó trông giống một xác chết biết đi, chứ không phải một con người đúng nghĩa. Nó có hốc mắt đen, trống rỗng, làn da nâu, nhăn nheo, căng ra trên toàn bộ khuôn mặt và cơ thể, lộ rõ hàm răng vàng ố, xương sườn, xương gò má và những phần nhô ra khác có thể nhìn thấy rõ. Một vài sợi tóc màu xám ướt xõa xuống trán nó, và mặc dù nó không có mắt, nhưng tôi cảm thấy ánh mắt xuyên thấu của nó đang nhìn tôi. Tôi đông cứng tại chỗ, cơ thể gào thét đòi tôi phải chạy.
nhưng tôi không thể tự mình di chuyển dù chỉ 1 cm. Sinh vật há miệng ra và một tiếng thở hổn hển thoát ra khỏi miệng nó. Âm sắc dần dần tăng lên và biến thành một tiếng hét khủng khiếp. Tôi thoát ra khỏi trạng thái bần thần và quay lại, cắm đầu lao ra khỏi đó. Trên đường đi, tôi bị trượt chân trên vũng nước từ cái xô lúc nãy, nhưng may mắn lấy lại được bình tĩnh và bò ra ngoài. Tôi liếc nhìn căn phòng lần cuối qua vai, không thể nhìn thấy sinh vật đó nữa trước khi vòng qua góc. Tôi chạy như bay xuống cầu thang, suýt vấp ngã lộn cổ trên đường đi. Tôi thậm chí còn không nhìn thấy Joe cho đến khi tông vào anh ấy ở tầng 3. Ồ anh bạn, anh ấy nói, sao chạy dữ vậy ông? Có cái gì đó ở trên đó, chúng ta phải đi xuống ngay bây giờ. Tôi nói và liếc nhìn qua vai. Jessica và Joe cảm thấy bối rối một cách dễ hiểu, nhưng cũng thấy rõ sự sợ hãi. Chúng tôi lao xuống tầng dưới và thấy Christian và Lorraine đã ở đó, ngồi bên bàn làm việc. Mọi thứ ổn không các anh? Christian hỏi. Không, mọi thứ đều không ổn. Tôi hét lên, có một sinh vật chết tiệt gì đó ở trên tầng 4. Cái gì? Mọi người nhìn tôi như thể tôi là một kẻ điên, cần một lời giải thích. Tôi kể cho họ nghe mọi chuyện xảy ra ở đó, và trong khi hầu hết đồng nghiệp đều đồng ý rằng tôi chỉ đang tưởng tượng ra mọi chuyện, thì Lorraine lại ủng hộ tôi và nói rằng cô ấy cũng đã nhìn thấy thoáng qua thứ gì đó ở trên tầng 2, nhưng không chắc đó có phải là sự thật không. Hay đó chỉ là trí tưởng tượng của cô ấy. Được rồi, vậy chuyện quái gì đang diễn ra ở đây vậy? Christian chán nản hỏi. Chắc là do sương mù. Joe nói, có lẽ nó đã khiến chúng ta nhìn thấy mọi thứ. Không thể như vậy được. Tôi nói, thứ đó đã lật đổ thùng nước. Đó không phải là trí tưởng tượng của tôi. Mọi người im lặng một lúc. Cuối cùng tôi cũng lên tiếng sau khi nhớ lại những gì tôi đã thấy ở đó. Các anh chị nghe đây, sương mù chỉ tập trung ở tầng dưới của thành phố. Tôi nhìn thấy nó từ trên đó. Và không chỉ vậy, nhà kho Happy Hour dường như không hề có sương mù xung quanh. Cái gì? Không có sương mù xung quanh nó là sao? Lauren hỏi. Tôi biết điều này nghe có vẻ điên rồ, nhưng tôi đã nhìn rất kỹ rồi. Nó giống như có một bức tường vô hình xung quanh tòa nhà, ngăn sương mù xâm nhập vào trong. Tôi nghĩ nếu chúng ta có thể đến đó, thì chúng ta sẽ an toàn. Đúng rồi, Jessica nói. Joe và tôi cũng thấy vậy. Chà, chúng ta không thể đến đó với sương mù dày đặc thế này được, Christian nói. Hoặc có lẽ chúng ta có thể, Jessica nói. Tất cả chúng tôi đều nhìn sang cô ấy. Cô ấy tiếp tục. Tòa nhà bên cạnh có bãi đậu xe ngầm và tàu điện ngầm ở gần đó. Tuy là đường đi cũng khá xa, nhưng nếu chúng ta có thể qua bên đó lấy ô tô, thì có thể đến ga tàu rồi dùng tàu điện ngầm để đến nhà kho. Chúng ta sẽ cần phải nhảy từ tòa nhà của mình sang tòa nhà kế bên, Christian nói. Và chúng ta không biết liệu ở ga tàu điện ngầm có sương mù hay không. Chà, thế vẫn tốt hơn là phơi mông ra đợi ở đây để được giải cứu. Có khi phải mất nhiều ngày nữa đấy. Jessica nói. Christian trầm ngâm một lúc rồi nói. Không, việc đó quá mạo hiểm. Chúng ta nên chờ cứu viện. Chúng ta có đủ thức ăn và nước uống để tồn tại ít nhất trong vài ngày. Tôi đồng ý, Joe nói. Tuy là tôi và các cô gái không đồng ý với họ, nhưng cuối cùng quyết định chia nhau ra không phải là một ý tưởng hay. Đến khoảng 11 giờ đêm và hầu hết chúng tôi đều đang ngồi trong văn phòng. Joe đã đi vào nhà vệ sinh và những người còn lại trong chúng tôi đang nói chuyện để bớt lo lắng hơn. Vài người trong chúng tôi đã cố gắng liên lạc với thế giới bên ngoài bằng điện thoại và Internet, nhưng dường như không có kết quả gì. Chúng tôi cố gắng im lặng nhất có thể, cố gắng lắng nghe bất kỳ tiếng động nào phát ra từ các tầng trên. Nhưng cho đến nay, mọi thứ dường như vẫn trôi qua êm đềm. Này Blake, Christian nói, Joe đã đi được một lúc khá lâu rồi đấy. Cậu đi kiểm tra cậu ấy được không? Chắc chắn rồi. Tôi nói, đột nhiên nhận ra rằng quả thật Joe đã ra ngoài ít nhất 15 phút. Tôi đi vào phòng tắm và gần như ngay khi vừa bước vào, tôi nghe thấy Joe đang nôn ọe ở một trong các phòng vệ sinh. Này Joe, anh ổn chứ anh bạn? Tôi hỏi khi bước đến gần. Anh ta đáp lại bằng một cơn nôn khác. Âm thanh nôn mửa của anh ta bắn tung tóe vào nước bồn cầu. Đột nhiên, một nhận thức khủng khiếp ập đến với tôi. Tôi gõ cửa và nói, Joe, anh có hít phải sương mù đó không? Anh ta chợt im lặng. Tôi đẩy cửa ra và nhìn thấy đống hỗn độn trước mặt. Joe đang ôm bệ toilet toàn bộ là máu, có vài giọt rơi xuống sàn gạch. Anh ta quay lại và đối mặt với tôi, khóe miệng đầy máu. Cứu tôi.
Anh ấy đưa tay về phía tôi. Tôi hét lên và lùi lại khi anh ta bò về phía tôi, nôn ra những dòng máu trên đường đi. Lúc đó, ánh sáng trong phòng tắm bắt đầu nhấp nháy và tôi chỉ nhìn thấy Joe trong một giây. Nhưng mỗi lần đèn tắt rồi bật lại, anh ấy lại khác. Đầu tiên, anh ta có thứ gì đó nhô ra khỏi cổ. Tiếp theo, cổ của anh dài ra và căng ra để lộ những đường gân trông như sắp đứt phăng ra. Sau đó, trong mắt của anh ấy biến mất và chỉ còn lại trong trắng. Và rồi những chiếc xương nhọn khủng khiếp nhô ra từ cột sống của anh ta. Và cứ mỗi giây anh ta lại càng bò đến gần tôi hơn. Tôi hét lên và chạy ra ngoài, đóng sầm cửa lại sau lưng. Những người khác hiển nhiên nhận thấy có điều gì đó không ổn nên lập tức đứng dậy, cảnh giác. Là Joe? Tôi nói trong hơi thở gấp gáp. Anh ấy. Tôi chưa kịp nói hết câu thì Joe đã đập mạnh vào cửa phòng tắm, cắt ngang lời tôi. Một cái cửa sổ trong văn phòng vỡ vụn gây ra tiếng động lớn phía sau chúng tôi. Tôi quay đầu về phía phát ra âm thanh và nhìn thấy một bàn tay dài nhọn, khô quắt với những ngón tay xương sẩu thò từ ngoài cửa sổ vào trong văn phòng. Cái quái gì vậy? Chúng ta phải đi thôi. Tôi hét lên khi một bàn tay khác thò vào qua cửa sổ. Cánh cửa phòng tắm bật mở và Joe đứng đó, hình hài đã bị biến dạng như trước đó, chiếc cổ dài ngoằng, nổi gân xanh chằng chịt. Đầu co giật trong khi những dòng máu chảy ròng ròng xuống miệng, cơ thể anh ta giờ đã biến thành một thứ rất giống với sinh vật trên lầu. Chạy! Christian đẩy tôi và chúng tôi chạy lên lầu và lao vào thang máy, không còn quan tâm đến những vụ rơi trực thăng và trục trặc có thể xảy ra nữa. Tôi điên cuồng bấm nút tầng 4 và cánh cửa đóng lại trước khi Joe kịp đến chỗ chúng tôi. Thang máy bắt đầu đi lên, những âm thanh la hét thú tính, tiếng đập mạnh và tiếng cào nặng nề tràn ra khắp tòa nhà. Tôi sợ thang máy sẽ đột ngột rơi xuống, hoặc tệ hơn là nó sẽ mở ra và chúng tôi sẽ phải đối mặt với một trong những thứ kinh tởm đó. Cánh cửa kêu ken két và mở ra khi đã đến tầng 4. Nhanh lên! Christian hét lên khi chạy ra khỏi thang máy. Tôi nhìn về phía văn phòng của công ty công nghệ thông tin và nhìn thấy sinh vật lúc trước đang đứng giữa văn phòng, nghiêng đầu nhìn chúng tôi một cách tò mò. Chúng tôi chạy lên lầu và ra ngoài sân thượng. Tôi lấy một cái ống gần đó rồi nhét nó vào giữa tay nắm cửa và bức tường, thận trọng lùi lại. Mọi thứ đột nhiên yên tĩnh trở lại. Lúc đó tôi mới nhận ra bên ngoài lạnh đến mức nào, nhưng ý nghĩ quay vào trong với những thứ đó khiến máu tôi đông cứng hơn cả không khí mùa đông. Được rồi, bây giờ chúng ta không còn lựa chọn nào khác. Chúng ta phải đến bãi đậu xe đó. Christian nói. Chúng tôi đến gần rìa tòa nhà, quan sát thị trấn. Từ đây, nhà kho đã rõ ràng hơn rất nhiều, và mặc dù phần lớn thành phố bị bao phủ trong bóng tối và sương mù, nhà kho vẫn đứng đó như ngọn hải đăng của hy vọng, hoàn toàn thoáng đãng. Ánh đèn chiếu sáng nó như một thánh địa linh thiêng. Nhìn này, lối vào tàu điện ngầm gần đó ngay bên ngoài nhà kho cũng thông thoáng. Jessica chỉ tay. Dù ở đó có đang xảy ra chuyện gì thì chúng ta cũng vẫn phải đi đến. Chúng ta có thể an toàn ở đó cho đến khi lớp sương mù này tan đi. Ngoài ra, hẳn là ở đó có sẵn đồ hộp và đồ uống. Tôi đã nói. Chúng tôi đi đến rìa tòa nhà sát với tòa nhà mà chúng tôi muốn đến. Mái của tòa nhà kia trông gần đến mức có thể nhảy qua, nhưng nhìn xuống làn sương mù đáng ngại phía dưới, khoảng cách bỗng có cảm giác đe dọa hơn rất nhiều. Tốt, chúng ta phải nhảy thôi. Tôi nói, tôi quyết định làm luôn trước khi có người phản đối ý tưởng này. Tôi đứng gần mép nhất có thể, cố nhớ lại lần nhảy đường dài hồi còn học đại học. Tôi dùng hết sức lực và nhảy lên, dễ dàng sang bên kia mà còn dư ra ít nhất cả thước. Tôi thở ra, toát mồ hôi dù trời đang lạnh. Cố lên, tôi nói với đồng nghiệp của mình. Tiếp theo là Lorraine, rồi đến Jessica và cuối cùng là Christian. Khi băng qua, chúng tôi đến gần cửa sân thượng và bước vào tòa nhà. Mà rốt cuộc nơi này là cái quái gì vậy? Christian hỏi. Chắc là một trung tâm tổng đài. Lorraine nói. Mong là mấy thứ chết tiệt đó không ở bên trong. Tôi nhận xét khi bật đèn pin trên điện thoại của mình. Tòa nhà tối tăm và yên tĩnh đến đáng sợ, chỉ có tiếng bước chân chúng tôi nện xuống thảm. Tôi ở phía sau, trong khi Christian ở phía trước. Đèn của anh ấy nhấp nháy lên xuống. Chúng tôi đi xuống tầng 2 thì tôi nghe thấy tiếng gì đó từ xa phía sau. Mọi người có nghe thấy không? Tôi quay xung quanh và vểnh tai lên. Lúc đầu tôi không thể biết đó là gì,
Nhưng càng nghe, âm thanh càng trở nên rõ ràng vì nó đều đặn và lặp đi lặp lại. Nghe như có ai đó đang khóc. Tôi từ từ tiến về phía nguồn phát ra âm thanh, tiếng khóc ngày càng rõ ràng hơn. Nó phát ra từ phòng tắm. Tôi áp tai vào cửa. Chắc chắn là có ai đó đang khóc, có lẽ là một cậu bé. Tôi nắm lấy tay nắm cửa và từ từ đẩy cánh cửa mở ra. Nó phát ra một tiếng cọt kẹt lớn, đáng báo động. Thỉnh thoảng trong tiếng cọt kẹt, tiếng khóc ngừng lại và tôi thở hổn hển trước những gì tôi nhìn thấy trước mặt. Tôi bước một bước về phía trước, liếc nhìn xung quanh với vẻ kinh ngạc. Đó là căn phòng tuổi thơ của tôi. Có một chiếc giường được trang trí hình ngôi sao trên đó, những tấm áp phích về lực lượng kiểm lâm trên tường và một chiếc bàn để tôi làm bài tập ở góc phòng. Tôi nhìn về phía sau và thay vì hành lang từ tòa nhà tôi vừa đến, tôi lại đối mặt với cánh cửa gỗ đóng kín của căn phòng thời thơ ấu của mình. Tôi lại nghe thấy tiếng khóc, lần này ở ngay phía sau tôi và tôi quay lại, chỉ thấy một cậu bé đang ngồi trên giường, úp mặt vào tay mà khóc. Đó là tôi khi còn bé. Tôi đã nhớ điều này. Tất nhiên là tôi nhớ rồi, làm sao tôi có thể quên được. Lúc đó tôi mới 7 tuổi và vừa nhận được tin mẹ tôi được phát hiện đã chết. Có một sĩ quan cảnh sát ở cùng phòng với tôi và anh ấy cố gắng an ủi tôi bằng cách đưa cho tôi chiếc mũ của anh ấy và nói với tôi rằng tôi cần phải dũng cảm lên. Tôi đến gần cậu bé và quỳ xuống. Chào, này, cháu ổn không? Tôi hỏi. Cậu bé phớt lờ tôi và tiếp tục khóc. Cháu không nên ở đây, nơi này không an toàn. Tôi nói với giọng nhẹ nhàng. Thằng bé ngừng khóc nhưng vẫn đưa tay lên che mặt. Đột nhiên, ánh đèn bắt đầu nhấp nháy và đứa trẻ ngẩng đầu lên để lộ khuôn mặt thối rữa với những cái hốc trống rỗng và hàm răng đen thui. Tôi hét lên và ngã về phía sau, trườn lui cho đến khi lưng chạm vào tường. Thằng bé đứng dậy, hốc mắt trống rỗng nhìn thẳng vào tôi. Nó mở miệng khiến cho một nắm giòi rơi ra khỏi miệng nó và rơi xuống sàn khi nó chậm rãi tiến về phía tôi. Đột nhiên ánh sáng lóe lên, cậu bé biến mất và thay vào đó, tôi lại một lần nữa phải đối mặt với cái xác biết đi từ văn phòng công nghệ. Nó từ từ tiến về phía tôi. Mỗi bước nó đi đều tạo ra một âm thanh mềm mại, êm ái trên tấm thảm. Nó chỉ cách mặt tôi vài cm và tôi nhìn thấy từng cái lỗ trên đó, từng vết nứt trên da, từng cái răng lởm chởm, nhưng hốc mắt vẫn đen kịt. Sinh vật đó mạnh mẽ đặt tay lên vai tôi và tôi hét lên một lần nữa. Blake! Bình tĩnh. Jessica đang đứng trước mặt tôi. Tôi điên cuồng nhìn quanh tìm kiếm con quái vật hoặc cậu bé, nhưng họ đã biến mất. Hơn nữa, căn phòng đã biến mất và tôi đang nằm trên sàn phòng tắm văn phòng. Cái gì? Tôi đứng dậy, quay vòng tròn. Con quái vật, nó đâu rồi? Blake, anh ổn không vậy? Jessica hỏi. Nó ở ngay đây, cô không thấy nó sao? Tôi trở nên cuồng loạn. Blake, không có quái vật nào cả. Christian nói một cách nghiêm túc. Anh có thấy ổn không? Chết tiệt. Tôi nói. Chắc là do sương mù. Tôi nghĩ tôi đang nhìn thấy ảo giác. Mọi người không thấy gì à? Đợi đã, Lorraine đâu? Chúng tôi nhìn quanh nhưng không thấy cô ấy đâu cả. Và sau đó có một tiếng hét. Chúng tôi lao ra ngoài và thấy Lorraine đang đứng trong góc bếp, tay run run cầm con dao. Cô ấy đang đảo mắt quanh phòng và vung con dao theo các hướng ngẫu nhiên. Tránh xa, cô hét lên sau mỗi cú vung. Lorraine, bình tĩnh. Christian hét lên khi anh thận trọng tiếp cận cô, nhưng không thể đến quá gần. Lorraine ném cho anh một cái nhìn bối rối rồi bắt đầu đập vào cánh tay mình một cách hoảng loạn. Bỏ chúng ra khỏi người tôi, cô ấy hét lên. Christian cố gắng tiếp cận cô ấy, nhưng một cú vung dao gần mặt anh ấy cũng đủ để ngăn cản anh ấy làm điều đó. Lorraine bắt đầu rạch vào cẳng tay của mình, gây ra những vết cắt sâu và máu tuôn ra sau mỗi vết cắt. Lorraine, dừng lại. Jessica khóc. Nhưng Lorraine không nghe. Cô ấy chĩa con dao vào trong và bắt đầu đâm vào cánh tay của mình ngày càng cao hơn, cho đến khi con dao chạm đến vai và sau đó là cổ. Để rồi cô ta đâm nó thẳng vào phía trên xương đòn. Tiếng hét của cô ấy ngay lập tức dừng lại và cô ấy buông con dao ra. Cái nhìn trừng trừng của cô ấy chuyển thành vẻ mặt vừa bối rối, vừa kinh hãi khi nhìn vào lòng bàn tay đầy máu của mình. Cô khuỵu gối rồi ngã sang một bên, đôi mắt mở to nhìn chằm chằm lên trần nhà. Jessica hét lên điên cuồng, trong khi Christian ôm những lọn tóc trên đầu. Tôi đến gần Lorraine để kiểm tra mạch của cô ấy, nhưng đã quá muộn. Nếu chúng tôi nhanh hơn, những vết cắt ở cẳng tay của cô ấy có thể đã được chữa khỏi, nhưng vết đâm ở cổ đã khiến cô ấy lìa đời. Ôi Chúa ơi! Giọng Christian run run,
chúng ta không thể ở lại đây. Tôi ngập ngừng nói, ôi Chúa ơi, Lorraine. Jessica nức nở, lấy tay che miệng. Chúng tôi thu mình lại và đi xuống cầu thang mà không thốt ra một lời nào. Đến thời điểm này chúng tôi đã quá tổn thương để có thể nói được gì. Chỉ trong vài phút chúng tôi đã đến bãi đậu xe mà không xảy ra chuyện gì nữa. Ở đó rất hỗn loạn, ô tô đâm nhau khắp nơi và xác chết nằm ngổn ngang. Rõ ràng là các nhân viên văn phòng đã cố gắng thoát ra một cách vội vàng. Tuy nhiên, lối ra lại rộng mở và sương mù dường như không lọt vào bên trong bãi xe. Chúng tôi tìm thấy một chiếc ô tô có cửa mở rộng và chìa khóa vẫn còn trong ổ. Lối thoát của chúng ta đây rồi, tôi đã nói. Chúng tôi lấy càng nhiều vải càng tốt và nhét nó vào trong xe, ở khung cửa và những nơi có khả năng bị rò rỉ khác để ngăn sương mù lọt vào. Hai người đã sẵn sàng chưa? Tôi hỏi khi động cơ gầm lên. Tim đập thình thịch. Tôi phóng xe ra khỏi bãi đậu xe và lao thẳng vào bức tường sương mù màu vàng. Ngay khi làm vậy, tôi gần như mù hoàn toàn với mọi thứ xung quanh, chỉ có thể nhìn thấy phía trước cách vài bước chân. Tàu điện ngầm lẽ ra phải như thế này. Christian chỉ tay và tôi làm theo chỉ dẫn của anh ấy. Đường phố ngổn ngang, những chiếc ô tô đâm vào nhau nên tôi phải chạy vòng vòng, nhưng tôi cố tăng tốc, mong muốn thoát khỏi sương mù càng sớm càng tốt. Đó là một sai lầm, bởi vì ngay khi tôi làm vậy, một người xuất hiện trước đầu xe của tôi. Chính là cái xác không có mắt cứ ám ảnh tôi, nó đứng chắn ngay giữa đường. Tôi đổi hướng, nhưng đã quá muộn. Tôi tông vào cái xác, khiến nó va vào kính chắn gió, làm tấm kính nứt ra và tôi mất lái, đâm vào bức tường gần đó. Tôi bất tỉnh luôn. Blake, dậy đi. Tôi thức dậy khi nghe thấy một giọng nói như phát ra từ một đường hầm xa xôi. Đầu tôi nhức nhối vì va chạm và tiếng còi xe inh ỏi. Nào Blake, chúng ta phải đi ngay bây giờ. Tôi nhận ra giọng Christian. Khi tầm nhìn mờ ảo của tôi bắt đầu rõ ràng hơn, tôi nhận thức được mức độ nghiêm trọng của tình trạng khó khăn mà tôi đang gặp phải. Kính chắn gió bị nứt và những làn khói mỏng màu vàng đang tràn vào, quay cuồng trong xe. Điều này khiến tôi tỉnh giấc ngay lập tức và tôi bật dậy trên ghế ô tô, điên cuồng xoay đầu từ trái sang phải. Nhìn bề ngoài thì Christian và Jessica đều ổn. Hãy bịt cái gì đó vào miệng và nín thở càng lâu càng tốt. Christian nói, ga tàu điện ngầm ở ngay kia. Sẵn sàng chưa? Tôi lấy chiếc áo sơ mi mà trước đó tôi đã nhét gần cửa sổ ô tô và quấn nó quanh đầu, lấy tay bịt chặt vào miệng. Christian và Jessica cũng làm như vậy. Được rồi, tôi đếm đến 3. Tôi vừa nói vừa nắm lấy tay nắm cửa. Tôi hít một hơi thật sâu và đếm đến 3 trên đầu ngón tay. Đến lần đếm thứ 3, chúng tôi lao ra ngoài trời lạnh giá. Christian ngay lập tức dẫn đầu, còn Jessica và tôi đi theo anh ấy. Tôi nghe thấy tiếng la hét ở đâu đó từ xa nên tôi vội chạy tới, gần như đâm sầm vào Christian từ phía sau. Có lúc tôi tưởng mình nghe thấy tiếng bước chân điên cuồng bên cạnh trong sương mù, ngay ngoài tầm nhìn của tôi. Nhưng bất cứ khi nào tôi nhìn về hướng đó, chúng đều dừng lại. Tôi sắp hết hơi và thử lấy không khí, áp lực dồn lên trong đầu, nhưng tôi chống lại sự thôi thúc đó. Christian vẫy tay bảo chúng tôi đi theo anh ấy nhanh hơn khi anh ấy đi xuống ga tàu điện ngầm ở tầng dưới. Gần như ngay khi chúng tôi bắt đầu đi xuống cầu thang, sương mù tan dần và chúng tôi đón nhận không khí tàu điện ngầm có phần trong lành. Chúng tôi tháo mặt nạ phòng độc tự chế ra và đứng đó thở hổn hển một lúc. Mẹ kiếp, tôi vừa nói vừa thở. Đó là lỗi của tôi. Tôi nhìn thấy ai đó trên đường. Đừng quan tâm về điều đó. Jessica nói, chúng ta cần tìm đường đến nhà kho. Nó ở trên phố Luth. Cô ấy đến gần tấm bản đồ trên tường và im lặng kiểm tra nó. Đối với tôi, trông nó cứ như chữ tượng hình vậy. Cô ấy lướt ngón tay trỏ khắp bản đồ chỗ này chỗ kia một lúc trước khi quay lại phía chúng tôi và nói, được rồi, tôi biết đường, nó không xa lắm đâu. Cho tôi 1 phút, chết tiệt thật. Christian nói, tôi đéo thể thở được. Khi anh ấy lấy lại bình tĩnh, chúng tôi đứng dậy và đi theo Jessica xuyên qua đường hầm. Tiếng bước chân của chúng tôi vang vọng khắp nơi, khiến tôi cảm thấy mình như một con cá nằm trên thớt. Cái gì? Christian hỏi, nhìn lại Jessica. Tôi không nói gì cả. Cô ấy trả lời. Vừa rồi cô gọi tên tôi nghe thấy mà. Anh ta kiên quyết. Christian, tôi không làm thế. Giờ thì làm ơn hãy giữ im lặng được không? Chúng tôi đi tiếp một đoạn, thì đột nhiên Jessica dừng lại, thở hổn hển và nhìn sang bên trái. Jessica, có chuyện gì thế? Tôi hỏi.
Mọi người có nghe thấy thứ đó không? Cô ấy nói, lia ánh đèn của mình vào đâu đó trong bóng tối. À không, nghe thấy cái gì? Christian hỏi. Vừa rồi có người hét lên, các anh không nghe thấy nó à? Cô ấy hỏi. Jessica, có thể là do đường ống hay gì đó, đi thôi nào. Christian nói. Chúng tôi tiếp tục đi và không bao lâu sau tôi nghe thấy một giọng nói gọi tên tôi từ đâu đó phía sau. Không gian yên tĩnh đến mức điều đầu tiên tôi nghĩ đến là có thể tôi đã tưởng tượng ra nó, và sau khi nhanh chóng đảm bảo rằng không có ai ở phía sau, tôi tiếp tục đi theo đồng nghiệp của mình. Blake. Giọng nói đó lại vang lên, nhưng lần này lại lọt thẳng vào tai tôi. Ai đó? Tôi quay phát lại nhìn xung quanh, soi đèn pin điện thoại quanh đường hầm. Blake, anh ổn không vậy? Jessica hỏi. Tôi quay lại đối mặt với cô ấy và lời nói nghẹn lại trong cổ họng tôi. Trước mặt tôi vẫn là cái xác khô héo trước đó, nhìn chằm chằm vào tôi với hốc mắt đen sâu thẳm, trống hoác. Anh có chắc là mình ổn không? Nó hỏi, một nắm giòi rơi ra khỏi miệng và rơi xuống sàn nhà với những tiếng lộp độp ướt át. Tôi nhắm chặt mắt lại và gõ vào đầu mình. Cút đi, cút đi, cút đi. Tôi lặp lại với mỗi cú đánh. Này Blake. Tôi mở mắt ra và đối mặt với Christian đang nắm vai tôi và Jessica đứng đằng sau anh ấy với vẻ mặt lo lắng. Đừng phát điên lên nữa anh bạn. Tôi thở dài rồi nói. Mọi người, hôm nay tất cả chúng ta đều đã thấy một số điều khá kỳ lạ. Nhưng nếu không có thứ nào trong số đó là thật thì sao? Ý anh là gì? Jessica hỏi. Ý tôi là nếu sương mù này là một loại hóa chất nào đó khiến ta nhìn thấy những thứ kỳ quái thì sao? Điều đó là vô lý. Christian nói. Tất cả chúng ta đều thấy những gì đã xảy ra với Milo, và rồi chuyện gì đã xảy ra với Joe. Chuyện gì đã xảy ra với Joe vậy? Tôi hỏi. Ồ, thôi nào. Christian chế giễu. Không, kể cho tôi nghe đi, anh đã thấy gì? Tôi bắt đầu chất vấn. Christian nhìn Jessica như thể đang tìm kiếm sự giúp đỡ, nhưng khi cô không nhìn vào mắt anh nhún vai và nói. Joe loạng choạng bò ra khỏi phòng tắm bằng tay và chân, với mấy cái gai chết tiệt gì đó nhô ra khỏi lưng anh ấy. Jessica ngay lập tức quay đầu về phía Christian. Đó không phải là điều tôi thấy. Cô ấy nói. Khi anh ấy loạng choạng bước ra ngoài, anh ấy đã ôm bụng và ruột của anh ấy lòi ra ngoài. Thấy chưa? Tôi chỉ vào Jessica, trong khi vẫn giao tiếp bằng mắt với Christian. Lúc còn ở tòa nhà văn phòng, tôi đã thấy thứ gì đó ở văn phòng công ty công nghệ thông tin, và sau đó là thứ gì đó trong phòng tắm của tòa nhà trung tâm tổng đài. Và còn Milo? Trên người anh ta có những vết phồng rộp lớn và có thứ gì đó kéo ngược anh ta trở lại màn sương mù. Nếu sương mù thực sự độc hại, làm thế nào chúng ta vượt qua được nó mà không bị phồng rộp như vậy? Tôi thấy Milo khác hẳn. Christian nhìn xuống, anh ấy bị mất một cánh tay và một mắt. Tôi nghĩ sương mù đánh lừa tâm trí chúng ta, dựa trên nỗi sợ hãi hay điều gì đó trong tâm trí chúng ta. Tôi đã nhìn thấy một số thứ, đơn giản là không thể có thật được. Tôi nói. Cả hai đều im lặng một lúc. Đúng rồi. Jessica khoanh tay gật đầu. Những giọt nước mắt đọng trên mắt cô ấy, lấp lánh từ ánh đèn trên điện thoại của chúng tôi khi cô ấy nói. Tôi vẫn nhìn thấy và nghe thấy người chồng quá cố của mình. Anh ấy bị tai nạn ô tô và tôi cứ nhìn thấy anh ấy ở khắp mọi nơi. Tất cả đều bị cắt xẻo, giống như anh ấy đã bị trong vụ tai nạn ô tô. Và anh ấy đổ lỗi cho tôi về điều đó. Nhưng thay vì nói, tôi nghe thấy những tiếng ùng ục vì cổ của anh ấy bị gãy rồi. Cô ấy đưa tay lên che mắt và khóc. Christian quàng tay qua vai cô. Nó có lý đấy, khi nghĩ theo cách đó. Anh ấy nói. Tôi cứ đi loanh quanh đây đó, thấy mình đang ở trên đỉnh những tòa nhà chọc trời hoặc rơi xuống rồi chớp mắt và quay lại thực tế. Tôi tưởng mình đã mất trí rồi. Khi Jessica cuối cùng đã bình tĩnh lại, cô ấy hỏi. Còn anh thì sao, Blake? Anh thấy gì? Tôi nhìn xuống suy nghĩ một lúc, nhớ đến cái xác cứ ám ảnh tôi mãi. Tôi lắp bắp. Tôi nhìn thấy mẹ tôi. Tôi nhắm mắt lại và thở dài thật sâu trước khi tiếp tục. Bố tôi thường uống rượu rất nhiều và đánh mẹ tôi. Một ngày nọ, mẹ không thể chịu đựng được nữa và bỏ đi, nên tôi bị bỏ lại với bố. Ông ấy đã trở thành người đàn ông khác ngay sau khi mẹ rời đi. Ông ta ngừng uống rượu và không bao giờ động một ngón tay vào tôi. Đó là khoảng thời gian ông ấy khóa chặt tầng hầm và không bao giờ cho phép tôi đến gần nó. Vào năm tôi 7 tuổi, có một hôm bố tôi quên đóng cửa tầng hầm và đi làm. Tất nhiên là tôi tò mò, nên tôi đã làm điều mà bất kỳ đứa trẻ 7 tuổi nào cũng sẽ làm. Tôi đi vào trong.
Tôi thấy bên trong có một căn phòng hoàn toàn bình thường. Có một chiếc tivi nhỏ đang bật, một chiếc giường và một chiếc ghế bập bênh. Có một người ngồi trên ghế, quay lưng về phía tôi và lúc đầu tôi không biết ai sẽ ngồi dưới tầng hầm của chúng tôi. Vì vậy, tôi đã gọi người đó nhưng họ không trả lời. Chết tiệt, họ thậm chí còn không di chuyển. Tôi tiến lại gần rồi bước vòng qua ghế để xem đó là ai. Đó là một xác chết và nhìn qua có thể thấy người đó đã chết nhiều năm. Da khô quắt, hốc mắt đen, trống rỗng và cái miệng ngoác ra há hốc. Mặc dù còn nhỏ, nhưng tôi biết rằng điều đúng đắn cần làm là gọi cảnh sát, nên tôi đã làm vậy và không lâu sau khi họ đến nhà, họ đã bắt bố tôi và báo cho tôi tin buồn rằng người đã chết thực ra là mẹ tôi. Chúa ơi Blake, Jessica nói. Tôi tiếp tục. Theo cảnh sát, có một đêm bố tôi uống quá nhiều và trở nên thô bạo với mẹ tôi. Bà ấy bị gãy cổ và ông ta không thể đối mặt với những gì mình đã làm, nên đã đặt xác bà ấy dưới tầng hầm và cố gắng sống một cuộc sống gia đình bình thường như chưa từng có chuyện gì xảy ra. Chết tiệt, anh bạn, Christian nhận xét. Một lúc im lặng trôi qua trước khi anh ngập ngừng hỏi. Vậy sau đó chuyện gì đã xảy ra với cậu? Dì tôi đã chăm sóc tôi và chỉ vậy thôi. Về phần bố tôi nghe nói ông đã tự tử trong tù nhiều năm trước. Không phải là tôi quan tâm. Đường hầm im lặng đã lâu. Tôi không thích trở thành trung tâm của sự chú ý nên tôi nói. Nhìn này, chúng ta hãy đến nhà kho thôi. Chúng ta có thể tìm thấy một số câu trả lời ở đó. Được, bây giờ nó đã ở gần đây rồi. Jessica nói. Chúng tôi bước đi trong im lặng một lúc. Vẫn còn lo sợ về những giọng nói chúng tôi nghe thấy trong đường hầm. Đi được vài phút, Jessica dừng lại trước một tấm bản đồ khác ở ga xe lửa và quan sát nó dưới ánh đèn điện thoại, chiếu nó theo nhiều hướng khác nhau. Kristen và tôi đứng bên cạnh cô ấy một cách ngớ ngẩn, giống như những học sinh trong một dự án ở trường không biết phải làm gì nên chỉ đứng đó để thành viên có năng lực nhất giải quyết toàn bộ công việc. Đây cũng là cách nó diễn ra ở nơi làm việc. Một lúc sau, cô quay sang hướng ngược lại và nói, lối này, đi nào. Cô ấy sải bước về phía cầu thang, quá nhanh để chúng tôi có thể theo kịp cô ấy với tốc độ bình thường. Cầu thang đi lên một mê cung đường hầm được chiếu sáng rực rỡ. Có nhiều cửa hàng ở mọi phía, nhưng hầu hết đều đóng bằng cửa cuốn. Khi chúng tôi rẽ vào góc phố, Jessica dừng lại và thở hổn hển. Christian và tôi chạy nhanh đến đó và đối mặt với thi thể của một người phụ nữ đang nằm úp mặt xuống sàn. Máu trên sàn nhà xung quanh đầu cô ấy đã khô, và từ một bên đầu cô ấy hướng lên trên, tôi nhìn thấy một con mắt xanh lơ đãng nhìn chằm chằm vào hư vô. Các anh có thấy điều này không? Jessica hỏi. Nếu ý cô là một xác chết thì chúng tôi có thấy. Christian nói. Tốt nhất chúng ta nên đi thôi. Tôi nói, rời mắt khỏi người phụ nữ đã chết. Chúng tôi cẩn thận đi vòng quanh cô ấy bằng những bước đi vội vã và theo Jessica đến cuối dãy cầu thang tiếp theo. Cô ấy dừng lại đột ngột đến nỗi Christian suýt tông vào cô ấy và tôi tông vào anh ấy. Này, lại cái gì đấy? Anh ấy hỏi. Jessica nhìn chằm chằm vào đầu cầu thang nên chúng tôi nhìn theo hướng đó của cô ấy. Ngay trên cầu thang, chúng tôi thấy bầu trời đêm và một phần của tòa nhà. Không có sương mù và còn có nhà kho. Cô ấy nói và chỉ lên. Tuyệt vời, làm tốt lắm Jess. Christian nói. Chúng tôi leo lên cầu thang và một lần nữa cảm thấy không khí lạnh phả vào mặt. Chúng tôi đang ở ngay trước nhà kho lớn, không bị sương mù che phủ. Ngay từ cái nhìn đầu tiên, chúng tôi đã thấy rõ rằng tòa nhà có các thiết bị giống như máy điều hòa không khí khổng lồ, với những chiếc quạt khổng lồ được dán khắp các bức tường. Điều mà chúng tôi cho rằng đó là lý do đằng sau việc tòa nhà được bảo vệ khỏi sương mù. Không có dấu vết của sương mù trong khuôn viên, nhưng nó bao quanh tòa nhà như một tấm chăn dày, khiến không ai có thể nhìn xa hơn vỉa hè dành cho người đi bộ. Sương mù dường như cuộn xoáy một cách đáng lo ngại ở rìa rào chắn, nhưng không bao giờ vượt qua được nó. Chúng tôi đi vòng qua hàng rào cho đến khi tìm thấy một cánh cổng mở, và từ đó có một cánh cửa lớn dẫn vào trong. Điều đầu tiên chúng tôi nhận thấy ngay lập tức khiến chúng tôi hơi lo lắng, đó là cánh cửa đang mở rộng. Khi chúng tôi đến gần hơn, một tiếng vo ve lớn bắt đầu lan tỏa trong không khí và rõ ràng là nó phát ra từ máy điều hòa. Xin chào. Jessica hét lên ngay khi chúng tôi bước vào tòa nhà. Giọng cô ấy vang vọng khắp nơi. Mặc dù nhà kho chìm trong bóng tối, nhưng ngay lập tức
Chúng tôi thấy rõ ràng rằng nó quá lớn. Theo ước tính sơ bộ của tôi, chúng tôi cần ít nhất 5 phút đi bộ theo đường thẳng để đến được phía bên kia. Hàng trăm chiếc hộp đóng kín được xếp ngay ngắn thành nhiều hàng khác nhau. Một số cao đến mức không thể với tới nếu không có thang nâng. Hãy nhỏ giọng thôi, được không? Kristen nói với giọng trầm trầm. Tại sao có thể có người sống sót mà? Jessica lắc đầu. Nhưng theo tất cả những gì chúng ta biết, họ có thể bị ảo tưởng, giống như Lorraine vậy. Tôi nói, hãy cẩn thận cho đến khi chúng ta đánh giá được tình hình. Chúng tôi bắt đầu khám phá khu vực, đèn pin điện thoại của chúng tôi chĩa về phía trước. Lần này tôi đã ghi điểm và ước gì mình đã không làm vậy, vì khi quay lại góc của một trong những chồng hộp, tim tôi gần như nhảy ra khỏi lồng ngực. Ánh sáng từ đèn pin của tôi chiếu sáng một cái chân người nằm trơ vơ trên sàn. Xung quanh là một vũng máu khô. Khi tôi đưa đèn lên cao hơn, tôi nhận ra cái chân thực sự đã bị cắt đứt. Trời đất mẹ ơi! Tôi nói và nghe thấy đồng nghiệp của tôi đang chửi rủa sau lưng. Tôi hướng đèn về phía trước và chiếu sáng xác một người đàn ông nằm trên sàn, miệng há hốc và những dòng máu khô trên miệng. Mắt anh nhắm nghiền nên trông anh gần như đang ngủ. Chân của anh ấy đã bị mất và xung quanh là một vũng máu lớn, vẫn chưa khô hẳn. Chúng tôi ngày càng gặp nhiều cảnh mà những người hâm mộ dòng phim kinh dị máu me rất ưa thích. Chỗ này bị đứt tay, chỗ kia bị lòi ruột, máu chảy đầu rơi ở khắp nơi, vân vân. Cái quái gì đã xảy ra ở đây vậy? Có phải sương mù đã đến chỗ họ trước khi họ thoát ra ngoài không? Chris hỏi. Chúng tôi không thể biết chính xác ai hoặc cái gì đã giết họ, nhưng dựa trên thực tế là rất nhiều người trong số họ vẫn cầm trên tay nhiều dụng cụ dính máu khác nhau. Chúng tôi suy luận rằng sương mù chắc chắn đã khiến họ bị ảo giác và tàn sát lẫn nhau. Bên này, Jessica chỉ về phía cuối lối đi. Ở phía xa có một ánh đèn đỏ nhấp nháy chậm rãi. Chúng tôi cẩn thận đi theo nó, bước vòng quanh những xác chết. Khi chạm tới nguồn sáng, rõ ràng là nó phát ra từ chiếc radio trên bàn làm việc. Nó trông cũ kỹ nhưng được bảo quản tốt. Chết tiệt, có lẽ chúng ta có thể dùng cái này để kêu cứu, Christian nói. Ồ, hãy thử xem. Tôi ngập ngừng đồng ý, thậm chí còn không biết phải vận hành nó như thế nào. Có một cái núm xoay, chúng tôi từ từ quay cho đến khi nghe thấy tiếng loẹt xoẹt. Khi chúng tôi tiếp tục xoay nó, tiếng loẹt xoẹt dần dần bắt đầu trộn lẫn với những giọng nói không thể nghe được. Chúng tôi xoay nó thêm một chút và giọng nói trở nên rõ ràng hơn rất nhiều. Nó hoạt động rồi, Jessica nói. Hãy thử liên lạc với họ xem. Tôi bấm nút và tiến lại gần micro. Có ai nghe tôi không? Đây là trường hợp khẩn cấp. Im lặng một lúc và tôi mở miệng định hét lên lần nữa thì một giọng nói phát ra từ radio, rè rè nhưng đủ rõ ràng. Xin hãy nói rõ tình hình của anh. Hết. Sự phấn khích của tôi dâng trào và tôi nhanh chóng cúi xuống và nói. Chúng tôi đang gặp nguy hiểm. Chúng tôi đang ở nhà kho trên phố Luther và cần được giải cứu ngay lập tức. Hãy gửi ai đó đến đây đi. Hết. Vui lòng lặp lại. Hết. Giọng nói bình thản truyền vào. Tôi lặp lại những gì tôi đã nói, lần này một cách chậm rãi. Một khoảnh khắc im lặng trôi qua trước khi giọng nói đó lại vang lên. Một trực thăng cứu hộ đã được điều động. Hãy chờ. Đúng rồi, cuối cùng cũng thoát. Christian hét lên, giơ nắm đấm đắc thắng. Được rồi, chúng ta ra ngoài. Tôi cố gắng nói trước khi một giọng nói trầm khàn thô ráp cắt ngang tôi từ phía sau. Các người đang làm gì thế? Đó là một giọng đàn ông càu nhàu. Cả ba chúng tôi quay lại, chĩa đèn vào một người đàn ông trung niên mặc đồng phục Happy Hour màu xanh lam. Cái đầu hói của ông ấy đầy mồ hôi và bụi bặm, đôi mắt mở to đầy sợ hãi. Lồng ngực ông ta phập phồng lên xuống như thể vừa mới chạy nước rút. Các người đã làm gì? Ông ta hỏi lại, đưa mắt nhìn quanh. Này đừng lo lắng, chúng tôi đã gọi cứu hộ qua radio. Họ sẽ đến đây sớm thôi. Tôi nói, các người đã làm cái gì vậy hả? Ông ấy nói, chúng ta phải đi ngay. Ôi Chúa ơi, ôi chết tiệt. Ông ta ôm đầu và đi vòng quanh trước khi quay lại phía chúng tôi và nói, chúng ta phải đi ngay bây giờ. Khoan đã, cái gì cơ? Tại sao? Jessica hỏi. Bởi vì đó không phải là cứu viện. Ông ấy nói. Cái gì? Tôi bật cười trước sự vô lý trong câu nói của ông ấy. Chúng ta phải trốn đi, ngay. Người đàn ông lạ mặt ra lệnh. Christian, Jessica và tôi nhìn nhau bối rối, nhưng ông ấy đã sải bước xuống lối đi. Chúng tôi chạy theo ông ta, bám sát phía sau. Đợi đã, đợi một chút đã. Christian nói. Không phải bây giờ, họ sắp đến rồi.
Nghe tôi đi. Người đàn ông vừa nói vừa giơ ngón trỏ lên suýt chúng tôi, cái đầu hói lấp lánh mồ hôi. Chúng tôi vểnh tai lên và nghe thấy tiếng máy bay trực thăng vo ve bên ngoài. Ban đầu nó hầu như không nghe thấy được, nhưng nó nhanh chóng được khuếch đại cho đến khi lan tỏa hoàn toàn vào không khí. Thật là trái ngược với mọi logic của con người khi nghĩ rằng quân đội đến đây để khống chế chúng tôi. Ý tôi là nó giống plot twist của phim Hollywood. Nhưng khi tôi nghe thấy cánh cửa bật mở một cách thô bạo, có gì đó trong lòng tôi mách bảo tôi phải tránh xa họ càng nhanh càng tốt. Ra phía sau nhanh, người đàn ông nói khẽ, hé mắt nhìn quanh góc một chồng hộp lớn. Chúng tôi nấp vào và tắt đèn pin đi, trong khi người đàn ông tiếp tục nhìn trộm. Có dấu hiệu nào của họ không? Một giọng nói từ đâu đó trong nhà kho hỏi. Không. Một người khác trả lời. Hãy chú ý quan sát, không thể để họ ra khỏi đây được. Tôi nhìn thấy những tia đèn pin nhô ra từ phía sau góc tường một lúc trước khi biến mất và nhấn chìm chúng tôi trong bóng tối một lần nữa. Người công nhân rút thứ gì đó từ trong túi ra và cầm chắc nó trong tay phải. Ánh mắt tôi chú ý vào vật ông ấy đang cầm và tôi nhìn thấy một chiếc lọ nhỏ. Những làn khói màu vàng xoay tròn trong chai giữa những ngón tay của ông ấy, giống như làn khói bị mắc kẹt đang cố tìm lối thoát. Đó có phải là sương mù không? Tôi lặng lẽ hỏi. Ông ta nhìn tôi rồi nói với cả đám, chuẩn bị di chuyển. Ông ta quay mặt về phía những người lính và ném chiếc lọ về phía họ, ngay lập tức rút lui về phía sau chỗ nấp. Một lúc sau có tiếng kính vỡ và những người lính bắt đầu la hét điên cuồng. Tiếng súng vang lên làm tất cả chúng tôi giật mình và ông già ra hiệu cho chúng tôi đi theo ông ta ngay lập tức. Đừng bắn, một người lính hét lên, nhưng giọng anh ta bị át đi bởi một loạt tiếng súng. Chúng tôi chạy từ chỗ ẩn nấp này sang chỗ ẩn nấp khác, và khi tôi nhìn về phía những người lính, tôi thấy một lớp sương mù dày đặc màu vàng, được chiếu sáng bởi một số đèn pin dường như chĩa về nhiều hướng khác nhau. Một số đèn pin vẫn còn nằm trên sàn. Tiếng súng đã sớm lắng xuống và âm thanh duy nhất tràn ngập không khí là tiếng bước chân nặng nề của nhóm chúng tôi chạy trên sàn bê tông. Lùi lại! Một người lính hét lên, bắn loạn xạ rồi kêu la hoảng loạn. Tôi nhìn lại và thấy những làn khói màu vàng đang lan dần về phía chúng tôi từ góc đường, giống như những chiếc tua của một loài ký sinh quỷ quyệt, tham lam đe dọa nuốt chửng chúng tôi. Lối này! Ông lão dừng lại giữa lối đi và quỳ xuống. Ông ta mở một cánh cửa lớn và chỉ cho chúng tôi đi xuống một cái thang gần như vô hình trong bóng tối. Lúc này chúng tôi quá hoảng loạn để lo lắng về điều đó, nên chúng tôi làm theo lệnh của ông ta. Đầu tiên là Jessica, sau đó là Christian và sau đó là tôi. Tôi mù quáng nắm lấy những thanh kim loại lạnh lẽo, cẩn thận bước từng bước xuống. Này, coi chừng, Christian nói khi tôi vô tình giẫm phải tay anh. Tôi liếc nhìn xuống nhưng chỉ thấy phía dưới có ánh sáng mờ nhạt, dường như cách đó khoảng chục mét. Nó khơi dậy hy vọng của tôi bởi vì điều cuối cùng tôi muốn là bị mắc kẹt trong một căn phòng tối tăm, gây cảm giác sợ hãi, với lối thoát duy nhất là về phía những người lính và sương mù. Tôi cảm thấy chân mình chạm sàn sau khoảng thời gian tưởng chừng như vài phút, mặc dù trên thực tế chỉ là vài giây. Tôi nhìn quanh căn phòng tối. Có ánh sáng lờ mờ phát ra từ chiếc đèn trần trông mỏng manh, chiếu sáng những hàng hộp xếp chồng lên nhau ngay ngắn. Tuy nhiên, những hộp này khác với những hộp ở trên. Chúng trông chắc chắn và cứng cáp hơn, gợi nhớ đến những chiếc hộp quân dụng. Trên đó có dán cảnh báo xin hãy nhẹ tay và có khóa móc hạng nặng. Cái này là cái gì? Jessica hỏi, tò mò quan sát một trong những chồng hộp. Tôi thấy một trong những chiếc hộp đã được mở và tôi cẩn thận đến gần nó, kiểm tra bên trong. Ngay khi nhận ra bên trong có gì, tôi giật mình lùi lại vì ngạc nhiên và sợ hãi. Đừng chạm vào thứ đó. Người đàn ông lớn tuổi đã cứu chúng tôi la lên, lao qua tôi và đóng sầm nắp hộp lại. Trước khi đóng hộp lại, tôi quan sát được một số lọ chứa đầy khói màu vàng, cuộn xoáy dữ dội bên trong và tương phản với căn phòng tối. Đó có phải là nguyên nhân gây ra sương mù không? Tôi hỏi. Thêm vài tiếng súng nữa từ phía trên vang lên khiến tất cả chúng tôi đều đồng loạt ngước nhìn. Người đàn ông thở dài, lau mồ hôi trên trán. Chính nó. Tôi nói cho các anh chị biết lũ quân nhân đó là đồ chết tiệt. Tôi thậm chí còn không biết mình đã đăng ký để làm gì. Và đến lúc tôi nhận ra thì tôi đã lún quá sâu để có thể sống sót thoát ra được.
Chính xác thì chuyện gì đã xảy ra ở đây vậy? Kristen hỏi. Người đàn ông lắc đầu với vẻ mặt thất vọng và nói, tôi không biết mọi chuyện bắt đầu từ khi nào. Chúng tôi được phân công làm việc ở đây vài tháng trước và công ty không thực sự cung cấp cho chúng tôi bất kỳ thông tin chi tiết nào. Họ chỉ nói là chúng tôi phải xếp các hộp lại, thế thôi. Tuy nhiên, chúng tôi thấy thật kỳ lạ khi quân đội lại mang những chiếc hộp vào và lấy ra, và cách chúng được bảo mật. Ông ấy chỉ vào ngăn xếp bên cạnh. Tôi không phải là thiên tài, nhưng chẳng ai lại đựng các sản phẩm sữa trong những loại hộp đựng này. Dù sao đi nữa, chúng tôi chưa bao giờ thực sự được phép mở bất kỳ chiếc hộp nào, cũng không phải là chúng tôi muốn làm là được. Vậy Happy Hour đã thông đồng với quân đội trong một dự án bí mật nào đó à? Tôi hỏi. Không hẳn. Người đàn ông nói, Happy Hour chịu trách nhiệm cho dự án. Anh chị thấy đấy, bề ngoài Happy Hour hoạt động như một siêu thị, nhưng đó chỉ là hình ảnh trước công chúng của họ để che giấu những âm mưu thực sự. Có một khoảnh khắc im lặng khi tôi và đồng nghiệp nhìn chằm chằm vào người đàn ông. Ông ấy nói tiếp, những thứ này ở ngay trong hộp, chúng cực kỳ nguy hiểm. Một trong những lọ này đủ để bao phủ một vùng có bán kính khoảng 500 mét. Bây giờ anh chị có thể tưởng điều gì sẽ xảy ra nếu một trong những chiếc hộp bị rơi vỡ, nghiêm trọng đến mức gây ra phản ứng dây chuyền. Cả một thành phố đã trở nên tồi tệ. Tôi thậm chí còn không biết chính xác chuyện gì đã xảy ra, nhưng tôi nghi ngờ đồng nghiệp James của tôi đã thử mở một cái. Hắn đã để ý đến chúng được một thời gian rồi. Có lẽ thằng ngu đó đã đánh một phát quá mạnh. Điều tiếp theo chúng tôi biết là có một vụ nổ và sương mù bao trùm khắp nơi. Làm thế nào mà ông có thể sống sót vậy? Jessica hỏi. Cái này. Ông già bước ra khỏi ánh sáng trong vài giây và quay lại với mặt nạ phòng độc. Tôi đeo cái này và ở lại đây cho đến khi khu vực này được thông thoáng. Và làm sao ông biết tất cả những điều này về hoạt động của Happy Hour? Tôi hỏi một cách nghi ngờ. Họ viết tất cả ở đây. Ông ấy rút trong túi ra một mảnh giấy nhào nát. Lũ ngu ngốc để nó ở tầng dưới và tôi định đưa cho cảnh sát ngay khi ra khỏi đây. Vậy hãy để tôi nói thẳng điều này. Kristen nói, Happy Hour thực ra không phải là một hệ thống siêu thị, mà là một tổ chức tà ác nào đó chịu trách nhiệm tạo ra và lưu trữ những lọ sương mù này. Nhưng để làm gì? Người đàn ông nhún vai. Biết thế đéo nào được. Giao dịch nó trên thị trường chợ đen. Dùng nó để thống trị thế giới. Dù sao thì bây giờ cũng không còn quan trọng nữa. Vậy thì nó có tác dụng gì? Jessica hỏi. Tôi không biết chi tiết, nhưng tôi có thể nói với anh chị rằng nó ảnh hưởng đến não và gây ra ảo giác nghiêm trọng. Nó được thiết kế rất tỉ mỉ để tối đa hóa tác dụng và khiến nó trở nên cực kỳ nguy hiểm. Ý tôi là mấy người có thể tưởng tượng được không? Nếu có một căn cứ đầy rẫy những kẻ thù địch, các anh chị ném vào đó một trong những cái lọ này. Và chúng giết lẫn nhau mà không cần anh chị phải tự mình đối phó. Không có gì ngạc nhiên khi mọi đội quân đều muốn chạm tay vào nó. Giờ thì sao? Chúng ta không thể ở dưới này mãi được, Jessica nói. Không, chúng ta không thể. Họ sẽ ở đây để thu thập đồ đạc và dọn dẹp mọi bằng chứng ngay khi sương mù bắt đầu tan. Tuy nhiên điều đó có thể không xảy ra trong vài ngày. Cách tốt nhất là chúng ta rời khỏi đây càng sớm càng tốt. Đây. Ông ta lại bước ra khỏi ánh sáng một lần nữa. Có tiếng lê bước trong vài giây cho đến khi ông ấy quay lại, tay cầm thêm 3 chiếc mặt nạ phòng độc. Đeo cái này vào và đi thôi. Chúng tôi đeo mặt nạ, trong khi ông già cẩn thận kiểm tra kỹ lưỡng cho chúng tôi để đảm bảo mặt nạ được đeo đúng cách. Vậy với những chiếc mặt nạ này, chúng ta có thể đi ra khỏi thành phố mà không gặp khó khăn gì phải không? Christian hỏi. Không, làm gì có chuyện đơn giản như vậy. Ông già vừa nói vừa đeo mặt nạ cho mình. Chúng ta sẽ phải đến trạm kiểm soát duy nhất an toàn. Nó không ở cách đây quá xa. Tại sao đến bây giờ ông mới cố gắng chạy trốn? Jessica hỏi với giọng nghẹn nghẹn dưới lớp mặt nạ. Tôi đang định đi đấy. Nhưng khi tất cả những chuyện này lần đầu tiên xảy ra, tôi đã trốn và sau đó tôi quá sợ hãi để bước vào sương mù. Nhưng mà thôi kệ đi, bây giờ chúng ta đã sẵn sàng để đi. Rồi làm sao ông biết sẽ không có người cố giết chúng ta ở trạm kiểm soát? Tôi hỏi. Họ sẽ không làm vậy. Quân đội của chính phủ sẽ đợi ở trạm kiểm soát. Những kẻ chúng ta gặp ở đây không phải là quân đội. Ông ta chộp lấy 2 chiếc lọ phát sáng và bỏ chúng vào túi.
Chúng ta cần đưa cái này cho họ để họ có thể nghiên cứu và ngăn chặn những kẻ khốn nạn kia. Ông ta vừa nói vừa chộp lấy cây gậy bóng chảy gần đó. Ông ta vung nó vài cái, vẩy không khí tạo ra âm thanh như tiếng huýt sáo mà con dơi tạo ra. Sau đó, chúng tôi ra khỏi nơi trú ẩn, bỏ lại vô số hộp vũ khí phía sau. Trong nhà kho sương mù dày đặc đến nỗi chúng tôi phải nắm tay nhau, trong khi ông già đặt bàn tay còn lại của mình trên lối đi của các thùng hàng để xem ông ấy sẽ đi đâu. May mắn thay, trước khi chúng tôi đến được lối ra, hệ thống thông gió đã bắt đầu hoạt động và sương mù đã phần nào tan đi, khiến chúng tôi có tầm nhìn trở lại. Chúng tôi may mắn không đụng phải xác của những người lính. Tôi cảm thấy nhẹ nhõm khi ra khỏi đó và cuối cùng nhìn thấy thứ gì đó phía trước, không chỉ là một tấm chăn màu vàng. Lúc đó, tôi đã bắt đầu cảm thấy khó chịu với chiếc mặt nạ phòng độc của mình. Nhưng khi tôi thử tháo nó ra thì ông già hét lên: "Này, đừng làm thế!" Tôi không cần phải được nhắc nhở 2 lần. Ông ấy dường như biết đường đi nên tôi quyết định làm theo. Phải mất một lúc để ông định hướng, trước khi chỉ về phía kia và nói: "Được rồi, lối này." Chúng tôi đi theo ông ấy trong bầu không khí trong lành, cho đến khi lại đến được bức tường sương mù. Chúng tôi do dự, nhưng ông già dường như không bận tâm chút nào mà chỉ đơn giản bước vào màn sương dày đặc, biến mất trong màu vàng chết chóc ngay lập tức. Chúng tôi theo sát phía sau, bám sát gót nhau để tránh bị lạc. Ông già đi trước, tôi ở phía sau, Jessica và Christian ở phía sau nữa. Chỗ đó cách đây bao xa? Tôi hét lên với hướng dẫn viên của chúng tôi. "Vài phút nữa," ông ấy nói. Chúng tôi đi bộ vài phút xuyên qua màn sương mù dày đặc trên đường phố, rẽ vài đoạn mất phương hướng thì đột nhiên ông già biến mất. "Này, ông bạn!" Tôi hét lên, thậm chí còn không biết tên thật của ông ấy. "Ông ở đâu?" Không có tiếng trả lời. "Này!" Christian hét lên, nhưng giống như tôi lại phải đối mặt với sự im lặng đáng sợ. Chúng tôi đi vòng tròn trong nhiều phút, gọi ông ta nhưng không có phản hồi. "Chết tiệt, ông ta đi đâu rồi? Chết tiệt!" Tôi nói, cảm thấy thất bại. Và rồi tôi nghe thấy một tiếng động lớn phía sau mình. Tôi quay lại và thấy Jessica đang nằm trên sàn. Christian đứng đó ngơ ngác, nhìn chằm chằm vào đồng nghiệp của chúng tôi. "Jessica, không, đấy không phải là sự thật. Đó không phải là cô ấy." Anh lẩm bẩm một mình, lắc đầu. Khi anh vừa lùi lại một bước, một bàn tay từ trong sương mù đưa ra và kéo anh lại. Làn sương mù màu vàng lập tức nuốt chửng anh. Không, làm ơn." Tôi nghe thấy tiếng Christian hét lên trước khi một tiếng động lớn khác vang lên. Và sau đó là một tiếng khác, và lại một tiếng khác. Tiếp theo những tiếng đập đó biến thành tiếng nứt. Và sau đó là những âm thanh lẹp bẹp, như thể ai đó đang đập vào một đống đồ ướt. Để rồi nó dừng lại hoàn toàn. Tôi đứng chết lặng. Hơi thở hoảng loạn của tôi làm mờ lớp kính trên mặt nạ. Khi tôi đang cân nhắc xem mình nên chạy hay tránh di chuyển hoàn toàn. Mặt nạ của tôi có bị lỗi không? Có phải tôi đang bị ảo giác không? Tôi nuốt khan một cách đau đớn và bước về phía trước một bước, và cảnh tượng đó gần như khiến tôi nôn mửa trong chiếc mặt nạ của mình. Cơ thể của Christian nằm trên sàn, máu chảy khắp đầu hoặc bất cứ thứ gì còn sót lại trên đó. Khuôn mặt của anh ta gần như bị đập nát, một mắt lồi ra, nhìn chằm chằm vào hư vô, những mảnh não vương vãi khắp nơi. Một tiếng đập khác vang thẳng vào tai tôi, khiến đầu tôi đau nhói và khiến tôi ngã nhào. Tôi ngã xuống, đầu óc quay cuồng và tầm nhìn mờ đi. Một đôi bốt lọt vào tầm mắt tôi khi có ai đó dừng lại ngay trước mặt tôi. Anh nên biết rõ hơn là không nên tin tưởng người lạ. Một giọng nói vang lên và khi tôi nhìn lên, tôi thấy ông già đang cầm chắc cây gậy bóng chảy. Máu vẫn chảy từ đó xuống sàn và tôi chợt nhận ra rằng chúng tôi đã ngu ngốc đến mức nào. Ông ta quỳ xuống, thở dài, lắc đầu. Thật xấu hổ. Tôi không muốn làm điều này, nhưng các anh chị đã xuất hiện và làm hỏng kế hoạch của tôi. Dù vậy, tôi đang giúp ích cho anh chị đấy. Những người ở trạm kiểm soát không thực sự giải cứu được đâu. Họ là những kẻ mờ ám mà tôi định bán lọ thuốc cho họ. Ồ, và những người ở nhà kho, họ đúng là quân cứu viện đấy. Đúng vậy, họ sẽ cách ly anh một thời gian, nhưng họ ở đó để giải cứu các anh chị. Dù sao thì tôi cũng phải đi đây. Tôi sẽ dẫn quý cô bạn của anh đi cùng, vì tôi cho rằng những kẻ đó sẽ cần một vật thí nghiệm. Tôi sẽ để anh sống, nhưng đừng cố gắng bám theo chúng tôi. Tao sẽ giết chết mày. Tôi lẩm bẩm, sùi bọt mép vì tức giận. Tôi hiểu, ông ấy bình tĩnh nói. Chà,
Tôi không thể để anh làm thế được. Ông ta thở dài, lắc đầu, như thể đang suy nghĩ xem phải làm gì với tôi như một đứa trẻ rắc rối. Lão già đưa tay về phía tôi và với một cú giật mạnh, kéo mặt nạ của tôi ra. Tôi kinh hoàng nhìn ông già ném mặt nạ phòng độc của tôi vào trong sương mù và cau nhàu bế Jessica lên. Lão ta cõng cô ấy và để lại cảnh tượng kinh hoàng phía sau lưng, huýt sáo, biến mất trong màn sương. Đầu tôi vẫn quay cuồng vì cú đánh, nhưng tôi đã cố gắng hết sức để bò bằng 4 chi. Tôi luống cuống sờ soạng mặt đất, điên cuồng tìm kiếm chiếc mặt nạ nhưng chỉ gặp nền bê tông lạnh lẽo, xung quanh là sương mù màu vàng. Tôi biết mình không còn nhiều thời gian nữa vì tôi bắt đầu nghe thấy những lời thì thầm xung quanh mình. Tôi cố gắng phớt lờ chúng, biết rằng chúng chỉ là hư cấu trong trí tưởng tượng của tôi. Nhưng tôi càng ở lại lâu, chúng càng ồn ào và dữ dội hơn. Tôi mất bình tĩnh khi nghe thấy một tiếng hét trực tiếp vào tai mình. Tôi quay lại và nhìn thấy hình ảnh của một cơ thể đang thối rữa, đang đứng trước mặt tôi, với cái miệng há rộng và phát ra tiếng thét the thé. Tôi bắt đầu chạy, tiếng hét theo sát phía sau tôi, không bao giờ thay đổi cao độ, âm sắc hay khoảng cách, nó luôn ở ngay phía sau tôi. Trước khi kịp nhận ra, tôi đã nhìn thấy một tòa nhà đang mở và tôi lao vào trong, đóng sầm cánh cửa lại sau lưng. Tiếng hét ngay lập tức dừng lại và tôi bắt gặp một sự im lặng kỳ lạ. Tôi thở dài, ổn định nhịp thở nặng nề của mình, nhưng tôi có thể cảm thấy hơi thở của mình trở nên cạn hơn khi quay lại. Tôi đang ở trong phòng khách của bố mẹ tôi. Blake, đừng bắt ta phải nói điều đó 2 lần. Tôi nghe thấy một giọng nam nghiêm khắc phát ra gần đó. Tôi đi theo giọng nói đó đến cửa tầng hầm và nhìn thấy bố tôi đang đứng đó, trong bộ quần áo lấm lem, cao hơn tôi khi tôi còn nhỏ. Bố, làm ơn. Bé Blake vừa khóc vừa lau nước mắt. Bố tôi cúi xuống, lay mạnh vai tôi. Con sẽ làm như ta nói, Blake. Bà ấy là mẹ của con và con phải tôn trọng bà ấy, đồ khốn kiếp. Ông ta lấy một chiếc đĩa đựng thức ăn gần đó và dúi nó vào tay cậu bé, gần như đẩy cậu xuống cầu thang. Và đừng quay lại cho đến khi mày cho bà ấy ăn hết thứ chết tiệt đó. Thằng nhóc hư hỏng chết tiệt. Ông ta lẩm bẩm câu cuối cùng đó rồi ngồi phịch xuống ghế sofa, lấy chai bia trên bàn rồi bật tivi. Mặc dù bố tôi đi ngang qua ngay cạnh tôi, nhưng ông dường như hoàn toàn không biết gì về sự hiện diện của tôi. Tôi liếc nhìn xuống tầng hầm và theo sát cậu bé. Khi cậu ấy bước xuống từng bước một, bát đĩa kêu lạch cạch vì tay cậu ấy run rẩy. Tầng hầm được chiếu sáng bởi màn hình của TV và chiếc ghế bập bênh phía trước nó được chiếu sáng một phần. Mẹ! Cậu bé nói giữa những tiếng nức nở khi nó đến gần và nhẹ nhàng đặt chiếc đĩa lên bàn cà phê. Con đã mang cho mẹ một ít thức ăn. Tôi đi vòng qua phía bên kia của cậu bé, trong khi không rời mắt khỏi thân hình đông cứng của mẹ trên chiếc ghế bập bênh. Tuy nhiên lần này bà ấy không bị mục nát. Trông bà như đang ngủ yên bình, ánh sáng từ TV chiếu sáng khuôn mặt. Mẹ, cậu bé lại nói, ngoại trừ việc không phải cậu bé mà là tôi nói. Blake bé nhỏ đã biến mất và thay vào đó là tôi. Tôi cẩn thận bước từng bước gần hơn, cho đến khi chỉ cách mặt mẹ vài inch. Đầu bà ấy nghiêng sang một bên, miệng khép và mắt nhắm lại một cách yên bình. TV đột ngột tắt, để lại tôi trong bóng tối hoàn toàn. Khi tỉnh lại, cơ thể mẹ tôi trong tình trạng suy sụp hơn, da xanh xao, sưng phù. Chiếc TV nhấp nháy liên tục và mỗi lần như vậy, mẹ tôi lại càng suy thoái hơn cho đến khi cơ thể bà bị phân hủy hoàn toàn với đôi mắt trũng sâu và làn da sạm màu. Tôi chợt nhớ lại những năm tháng bố bắt tôi xuống nhà mang đồ ăn cho mẹ, nói chuyện với mẹ như thể mẹ vẫn còn sống, ngày qua ngày khi mẹ đang dần phân hủy. Tôi đã không kể đầy đủ cho đồng nghiệp của mình nghe sự thật. Làm sao tôi có thể? Tôi chưa bao giờ nói với ai về điều đó và đẩy nó vào những góc tối nhất trong tâm trí, chỉ nhớ lại nó trong những cơn ác mộng. Nước mắt tôi trào ra và tôi đặt tay mình lên tay mẹ. Con thực sự xin lỗi. Tôi vừa nói vừa khóc. Đột nhiên, bà ấy nắm lấy cổ tay tôi với một cái nắm tay nóng bỏng và tôi cố gắng vùng vẫy để thoát ra trong khi bà từ từ đứng dậy với âm thanh nứt da và gãy xương. Ngay trước khi bà ấy đứng dậy hoàn toàn, tôi đã thoát khỏi vòng tay của bà và ngã về phía sau, làm đổ đĩa thức ăn. Mẹ tôi từ từ tiến về phía tôi, phát ra những âm thanh trầm khàn, ríu rít theo mỗi bước đi. Tôi nhìn sang bên trái và thấy con dao rơi khỏi đĩa. Tôi lao về phía nó, chộp lấy và đâm con dao liên tục vào cổ bà. Máu đen bắt đầu chảy ra và tiếng ùng ục ngày càng lớn, mỗi giây càng lớn hơn.
Sinh vật là mẹ tôi quỳ xuống. Nhưng tôi vẫn tiếp tục đâm nó, tức giận và hoàn toàn bị cơn phẫn nộ sôi sục của mình kiểm soát. Tôi cảm thấy có một bàn tay đặt lên vai mình. Tôi quay lại và đâm luôn con dao vào người đó, kêu lên một tiếng dữ dội. Và rồi cơn giận của tôi biến mất ngay lập tức. Tôi nhìn chằm chằm vào Jessica. Vẻ mặt bối rối của cô ấy chuyển sang kinh hoàng khi cô ấy tìm thấy và rút con dao ra khỏi cổ, khiến máu phun ra một lượng lớn. Tôi không biết phải làm gì, nên tôi chỉ nhìn chằm chằm khi cô ấy ngã xuống sàn và ngừng thở hoàn toàn. Một vũng máu lớn hình thành xung quanh cơ thể cô ấy. Jessica, không. Tôi quỳ xuống, ấn chặt vào cổ cô ấy. Lúc này mới nhận ra tay và quần áo mình dính đầy máu đến mức nào. Jessica, tôi xin lỗi, tôi nói, dùng ngón tay vuốt mắt cho cô ấy. Tôi nhìn quanh và thấy mình đang ở sảnh của một khách sạn. Ngoài Jessica, còn có xác của người đàn ông đã lừa chúng tôi. Ông ta vẫn đeo mặt nạ phòng độc và nằm trên sàn với những vết đâm khắp cổ. Tôi đến gần lão ta và tháo mặt nạ ra, nhìn chằm chằm vào đôi mắt trống rỗng của lão, không cảm thấy hối hận vì đã giết ông ta. Tôi đeo mặt nạ vào và lục túi ông ta để tìm lọ thuốc. Chúng có ở đó nên tôi lấy cả hai đi về phía lối ra. Gần như ngay khi tôi mở cửa, tôi đã gặp một nhóm lính đeo mặt nạ phòng độc. Họ chĩa súng vào tôi. Tôi giơ tay bảo họ đừng bắn, nhưng họ phớt lờ tôi và đi ngang qua tôi vào tòa nhà. Âm thanh của giọng nói, máy bay trực thăng và xe cộ tràn ngập đường phố, và ngay lúc đó tôi nhận ra rằng không còn sương mù nữa. Thành phố hỗn loạn, xác chết và xe đâm khắp nơi, nhưng không còn dấu hiệu của sương mù. Quân đội có mặt ở khắp mọi nơi, với trực thăng và xe bọc thép trong thành phố, khiến nó trông giống như một vùng chiến sự. Có lẽ vì quân đội đã đến nên lão già ở Happy Hour đã phải mang Jessica quay trở lại và bị tiếng la hét của tôi thu hút. Tôi được hộ tống đến một căn cứ bên ngoài thành phố và điều trị vết thương. Không lâu sau, họ phát hiện ra tôi có mang theo những chiếc lọ sương mù, nên họ bắt đầu thẩm vấn tôi về chúng. Tôi kể cho họ nghe về nhà kho và vũ khí bí mật được tàng trữ trong Happy Hour, và họ ngay lập tức cử người đến đó. Khi quay lại, họ nói rằng họ đã tìm thấy nhà kho và cửa hầm dẫn vào bên trong, nhưng nó trống rỗng, không tìm thấy hộp đựng lọ nào ở đâu cả. Họ bắt tôi ký một loạt giấy tờ. Về cơ bản là họ buộc tôi phải thề sẽ giữ im lặng chuyện này mãi mãi. Thành phố đã bị phong tỏa trong nhiều tháng nay, và tôi liên tục trải qua những ảo giác sống động mỗi ngày. Tôi nhìn thấy người mẹ đã chết của mình, hoặc đồng nghiệp của mình. Hoặc tôi thức dậy và thấy Jessica đang bóp cổ tôi khi tôi đang nằm trên giường, với con dao vẫn thò ra khỏi cổ họng cô ấy. Tôi đã học cách sống chung với những cơn ác mộng, chứng rối loạn căng thẳng sau chấn thương và cảm giác tội lỗi. Nhưng có một điều vẫn khiến tôi khó chịu. Tôi không thể tìm thấy bất kỳ thông tin nào về công ty có tên Happy Hour. Các trang web không còn tồn tại, các siêu thị của họ đã đóng cửa, và dường như không ai biết tại sao. Những chiếc hộp trong nhà kho đã biến mất ngay trước khi sương mù tan, nghĩa là có người đã lấy chúng, và lần sau khi sử dụng, có thể họ sẽ làm một cách có tính toán hơn.